đâu thể truy cầu một đời hoàn mỹ. Sống ở đời, dù bạn tốt đẹp thế nào cũng không thể nhận được sự yêu thích của mọi người. Bất luận bạn sống tốt thế nào, cũng sẽ có người khen kẻ chê. Dù bạn làm thành công ra sao, người ta cũng sẽ bình phẩm tốt xấu. Có người hâm mộ, sẽ có người ghét bỏ. Có ai đó ghen tị, ắt có kẻ chẳng coi bạn ra gì. Cuộc sống là như thế, bạn không thể làm hài lòng hết thảy. Nên đừng vì để vừa lòng người khác mà đánh mất bản chất của mình. Ai cũng cần có những nguyên tắc và sự tự tôn riêng. Chúng ta qua miệng người khác không phải là con người toàn diện, mà có rất nhiều phiên bản khác nhau. Bạn chỉ cần là một bạn chính tốt là đủ. Bởi người đời, ánh mắt giống nhau nhưng góc nhìn khác nhau, miệng giống nhau nhưng mỗi người một cách nói, trái tim cấu tạo tương đồng nhưng suy nghĩ lại rất dị biệt. Tiền của giống nhau nhưng cách chi tiêu mỗi người một thị hiếu. Đúng, sai, phải, trái, tốt, xấu là do lập trường không giống nhau. Hoàn cảnh khác thì cách nhìn đã khác. Cũng là con người, nhưng mỗi cá nhân có một cách sống, cần tự tin bước đi trên đôi chân của mình. Đại bàng không có tiếng cổ vũ cũng giang cánh bay lượn. Đám cỏ không cần người chăm sóc cũng biết tự vươn mình lớn lên. Hoa dại trong núi sâu, dù không ai thưởng thức vẫn tỏa hương thơm ngát. Làm việc không cần người người đều thấu hiểu, chỉ cần dốc lòng hết sức. Làm người không cần ai ai cũng yêu mến, chỉ cần thẳng thắn rộng lượng. Hoa có trăm dáng nghìn kiểu, nhưng vẫn có thể khoe sắc tỏa hương mà không bị ngăn ngại. Sống ở đời, mỗi người một phong cách, sao không nâng đỡ cùng đi lên, hạ thấp nhau làm chi? Nếu cảm thấy xứng đáng thì trân trọng, hạnh phúc thì giữ gìn. Người khiến bạn vui vẻ thì gần gũi, cảm động thì yêu thương. Làm người, nếu nói dễ cũng không hẳn dễ. Để lay động hàng ngàn trái tim hay quản lý miệng lưỡi của thiên hạ, tất nhiên là không hề dễ dàng. Làm người nói khó cũng không hẳn khó, chỉ cần giữ tấm lòng lương thiện, là một người hiền lành, rồi đi con đường của mình là đủ. Một đời người thật ra không dài lắm. Dù sao mình cũng đã đến đây rồi, thì nên sống cho đẹp một chút vậy. Đừng bình phẩm người khác tốt xấu, vì họ không ảnh hưởng gì đến chén cơm của bạn cả. Đừng thảo luận đạo đức người khác cao thấp, vì chưa chắc bạn đã cao thượng hơn họ. Đừng đánh giá gia đình người ta, vì nó chẳng liên quan gì đến bạn hết. Đừng phán xét học vấn kẻ khác, vì trên đời này cái ai cũng thiếu chính là kiến thức. Đừng tiêu xài hoang phí, vì có thể ngày mai bạn sẽ thất nghiệp. Đừng kiêu căng ngạo mạn, vì có thể tương lai bạn sẽ thất thế. Đừng quá chứng tỏ bản thân, nên biết trên đời này không ai hoàn toàn thua kém bạn. Hãy khiêm tốn một chút. Đừng quá ỷ lại vào người khác, vì cuộc sống này ai cũng có nhiều việc phải lo.
Khi rảnh rỗi, họ chỉ muốn nghỉ ngơi. Đừng làm việc tổn hại người khác, vì sớm muộn gì báo ứng cũng sẽ tìm đến bạn. Đừng bao giờ mất thời gian vào việc ngưỡng mộ cuộc sống của người khác, cho dù họ giàu có, sung túc đến đâu. Cũng không nên bình luận xem ai đó hạnh phúc hay không, dù người ta có vẻ cô độc, không người thân thích. Vì hạnh phúc cũng giống như việc uống nước, nóng hay lạnh, mỗi người tự cảm nhận lấy. Đừng bình luận tính cách của bất kỳ ai, vì đó là chuyện cá nhân họ. Những sơ suất của người khác mà bạn nhìn thấy chính là sự khiếm khuyết trong quá trình tu dưỡng của chính mình. Lựa chọn. Bất luận đối với bạn bè hay người thân, không cần lời lẽ khéo léo, chân chất thật lòng là được. Không cần thề non hẹn biển, nói được làm được là được. Không cần phân tích thiệt hơn, đôi bên hiểu nhau là được. Không cần nghi ngờ phỏng đoán, cảm thông tin tưởng là được. Không cần nhiệt tình nóng vội, từ tốn bao dung là được. Không cần nửa bước không rời, trong lòng có nhau là được. Không cần mãnh liệt nổi sôi, gắn bó đến cùng là được. Không cần giàu sang phú quý, bình an khỏe mạnh là được. Chọn nghề nghiệp đúng thì thành công một đời, chọn bạn bè tốt thì khôn ngoan một đời. Chọn hoàn cảnh phù hợp thì vui vẻ một đời. Chọn tri kỷ thiện lành thì hạnh phúc một đời. Chọn cách sống lạc quan thì thanh thản một đời. Hành trình của kiếp người. Một đời như chuyến xe hướng đến phần mộ của mình. Không ai có thể cùng ta đi trọn cuộc hành trình, bao gồm cả người thân, gia đình và bạn hữu. Nếu may mắn có người cùng đi một đoạn, khi họ phải tạm biệt xuống xe, dù không đành lòng cũng nên cảm kích và vẫy tay từ biệt. Vì trạm sau chắc chắn sẽ có người khác đồng hành với bạn. Cà phê đắng hay ngọt là do mình bỏ đường hay thêm muối. Một niềm đau thương không nằm ở chỗ làm sao quên đi, mà phụ thuộc vào việc bạn có đủ dũng khí bước qua để đến với cái mới hay không mà thôi. Đời người cũng giống như một ly trà, mới uống vào sẽ cảm thấy đắng chát, nhưng đó chưa phải là tất cả. Đi qua những đắng chát sẽ cảm nhận được vị ngọt nhẹ nhàng. Chúng ta sở dĩ mệt mỏi là vì cứ do dự giữa kiên trì và buông bỏ. Đôi khi hiểu ra rồi, nhưng trong lòng lại không muốn chấp nhận sự thật. Ai bước vào cuộc đời bạn là bởi duyên nghiệp chi phối, nhưng việc gắn bó lâu dài hay ra đi vội vã là do bản thân mình quyết định. Không giải thích mới nhẹ nhàng, không cố chấp mới khai thông, và không hoàn mỹ mới là cuộc đời. Đừng đổ lỗi cho người khác, không cười nhạo bất kỳ ai, cũng chẳng cần ngưỡng mộ họ. Mặt trời chiếu sáng thì ta sưởi ấm, mưa gió nổi lên thì tìm chỗ trú ẩn. Thực hiện mong ước của mình, đi con đường mình lựa chọn,
thế giới sẽ thanh bình. Thư gửi những người con. Khi cha mẹ già yếu, ai cũng mong không bị con cháu ruồng bỏ, bởi vì đó là lúc cha mẹ cần con người bên cạnh nhất. Cũng như các con khi còn nhỏ, được cha mẹ ân cần chăm sóc mọi lúc mọi nơi. Khi cha mẹ già yếu, chân tay thường run rẩy. Lúc ăn uống có làm rơi đổ cơm canh, cũng mong con đừng phiền lòng. Hãy nhẫn nại một chút, bởi lúc còn nhỏ, con cũng thường vương vãi thức ăn lên quần áo như vậy. Khi cha mẹ già yếu, dù đi đứng loạng choạng bất tiện, nhưng thỉnh thoảng cũng muốn được ra ngoài phơi nắng. Cũng như con hồi nhỏ thích được cha mẹ đẩy xe đi hóng gió mỗi ngày. Cha mẹ lớn tuổi rồi, nói chuyện có khi quên mất mình đang nói đến đâu, bèn lặp lại từ đầu cho chắc. Hãy cho cha mẹ chút thời gian để nói hết câu chuyện. Thật ra cha mẹ nói gì không quan trọng đâu. Điều chúng ta muốn là có người lắng nghe con à. Khi cha mẹ lớn tuổi, nếu buổi tối có lặp lại những điều đã nói nhiều lần vào ban sáng, cũng mong con đừng vội ngắt lời. Như con lúc nhỏ, cứ đòi cha mẹ kể mãi một câu chuyện mỗi khi lên giường đi ngủ. Tuy cha mẹ già yếu rồi, nhưng thấy con cháu gặp trắc trở, vẫn không thể làm ngơ, mà sẽ dạy cách xử lý vấn đề như khi con còn nhỏ dại. Hãy mở lòng và cảm thông con nhé, vì đó chỉ là thói quen bảo vệ con cái của các bậc phụ huynh lâu năm. Khi cha mẹ không còn cơ hội càm ràm con nữa, giây phút nhắm mắt xuôi tay, con nhớ đừng vật vã khóc than. Trên đời có cái chết nhẹ tựa lông hồng, nhưng cũng có sự ra đi nặng như núi đá. Nếu thật sự là người con hiếu thảo, thì không cần thể hiện sự bi thương trước linh cữu. Vì khi cha mẹ còn sống, con đã làm hết những gì cần rồi, không có gì phải tiếc nuối nữa. Cha mẹ ra đi, mang theo tấm lòng hiếu thuận của con, sẽ an vui và chúc phúc cho con từ thế giới bên kia. Người già là vậy, bận rộn một đời rồi cũng ra đi. Họ chỉ mong con cháu nhẫn nại một chút, vui vẻ một chút, đừng tỏ vẻ bực bội khi họ cần đến. Chúng ta ai rồi cũng sẽ già và yếu, sẽ giống như ông bà, cha mẹ mình. Nên khi còn trẻ, nhớ đối xử với người lớn tuổi có tâm một chút, bạn nhé. Niềm hạnh phúc mang tên cha mẹ còn. Cha mẹ còn, gia đình mới là nơi yên ổn để bạn quay về mỗi tối và an tâm ngủ nướng mỗi buổi sớm mai. Bước vào cửa, còn người để gọi tiếng cha, mẹ thân thiết, chúng ta mới thấy ấm áp và có cảm giác đã về nhà. Cha mẹ còn có nghĩa là tình thân vĩnh hằng trên đời hãy còn. Sự nghiệp hay công danh thất bại có thể làm lại, nhưng thời gian ở bên cha mẹ qua rồi thì không thể quay đầu. Nên khi song thân còn khỏe mạnh, hãy hết lòng chăm lo, để không phải hối hận
trong những ngày tháng sau của cuộc đời. Cha mẹ còn, tức là tuổi già xế bóng cách chúng ta còn xa. Chúng ta vẫn còn thời gian để biến ước mơ thành hiện thực, và con đường dưới chân vẫn còn mở ra thênh thang, sáng lạng. Cha mẹ còn, chúng ta còn có người để hiếu kính, còn nơi để quây quần, còn có thể làm những đứa trẻ nuôi mãi không lớn, để cảm nhận sự yêu thương vô bờ của đấng sinh thành. Cha mẹ còn là còn gia đình, còn tình thương, còn chỗ để tựa nương, còn nơi để quay về. Bất luận bên ngoài có bao nhiêu mưa gió, bao nhiêu vất vả hay mỏi mệt, gia đình vẫn là bến đỗ bình yên, bao dung, chào đón những đứa con trở về để thấy mình thật hạnh phúc. Hãy tận hưởng và trân trọng niềm hạnh phúc mang tên cha mẹ còn. Đi qua những rối rắm cuộc đời. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phải phân định thắng thua. Giữa người với người, nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Giữa việc với việc, nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ giảm xuống. Có một số việc cần phải nhẫn, có một số người cần phải nhường, không thể tranh giành thấp cao. Không nhất thiết phải cầu xin sự tán đồng và thấu hiểu của ai cả, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Chúng ta thường quá xem trọng bản thân, mới có chuyện lo buồn về việc được mất, rồi cho rằng người khác không hiểu mình. Thật ra, làm người cần phải biết xem nhẹ cá nhân, giảm một chút tự ngã và đặt mình vào vị trí người khác để nghĩ, sẽ thấy cuộc đời dễ thương hơn rất nhiều. Cho nên mới nói, càng mở lòng ra thì niềm vui càng lớn, bao dung càng rộng sẽ nhận được càng nhiều. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Vì một người vô dụng thì không có gì để nói, càng xuất sắc sẽ càng bị để ý và bị bình phẩm. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, còn bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi thành thật mà không nhận được phong độ, chứng tỏ đối phương có phần tầm thường và thô tục. Miệng lưỡi người khác chúng ta không thể khống chế được. Việc dễ dàng nhất là giữ cho mình một tấm lòng nhẹ nhõm, rồi bước qua những rối rắm cuộc đời. Chân tính. Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để thể hiện. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để toan tính. Tình cảm là để kết nối, không phải để thử nghiệm. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để sẻ chia, không phải để so bì. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để đo lường. Công danh là để cống hiến, không phải để khoe khoang. Vật chất là để sử dụng, không phải để phô trương. Tin tưởng là để chắc chắn, không phải để áp lực. Giữ lại chút lòng thành. Soi mói lỗi lầm kẻ khác, chính mình đã không tốt.
trách móc sự thiếu sót của người, tự thân đã là điều không hay. Dùng tâm lượng bản thân đánh giá người khác thì không ai là hoàn thiện. Rắp tâm đẩy đối thủ vào đường cùng không thể khiến họ đi vào tuyệt lộ, mà chỉ hại mình hết đường rút lui. Chằm chằm dòm ngó chuyện tốt xấu thiên hạ không thể khiến ai mất mát điều gì, mà chỉ làm bản thân không còn thời gian ngẩng đầu nhìn trời cao đất rộng. Người quá độc đoán sẽ không có bạn bè, lòng quá ích kỷ chỉ khiến mình mỏi mệt. Chỉ có tình thương mới tạo ra nghĩa tình, mới có thể bao dung được cả thế giới. Lúc có thời gian nên ngồi yên phản tỉnh lỗi lầm. Khi rảnh rỗi đừng bình luận chuyện tốt xấu thiên hạ. Lời nói dù không trực tiếp hại thân, nhưng rất dễ gây tổn đức. Nghiệp ác của miệng không gì lớn hơn tội vu khống. Nên thận trọng mở lời, tránh nói những chuyện không có. Dù đùa giỡn cũng nên có chừng mực. Tố cáo người cũng đừng nên nói tận, giữ lại chút khẩu đức. Trách mắng người nhớ đừng quá cay nghiệt, giữ lại chút độ lượng. Dù có lý cũng đừng truy đến đường cùng, giữ lại chút khoan dung. Xử lý việc đừng làm quá gay gắt, giữ lại một đường lui. Chấp nhận người khác là mở ra cơ hội cho mình. Cảm thông với xung quanh mới giúp bản thân trở nên rộng lượng. Một người khoan dung là bởi biết dùng trái tim thiện lành đối xử với cuộc đời. Một người có tố chất là do luôn đem lòng tôn trọng ứng đối với kẻ khác. Một người có tu dưỡng thể hiện qua thái độ ôn hòa với mọi người và việc. Biết nghĩ đến người khác mới đáng được mọi người quan tâm. Có tôn trọng đối phương thì mới được cuộc đời trân trọng. Dùng tâm thái nhẹ nhàng đối xử với tất cả thì lòng mình tự nhiên cũng trở nên thư thái. Không tranh, không giành, sẽ không lo, không sợ. Khù khờ. Con người rất đơn giản mà cũng rất đáng sợ. Một tấm lòng lương thiện có thể bao dung hết mọi việc. Một trái tim độc ác có thể hãm hại vô số người. Làm người quá tinh quái thì kẻ khác lánh xa. Làm việc quá khắt khe dễ khiến người oán thán. Gặp chuyện gì cũng quyết đấu đến cùng. Có chút lợi thế thì cố tranh cho bằng hết. Cuối cùng cái mất đi là lòng người, và bản thân cũng trở nên hèn hạ. Cho nên khi đối diện với tiền tài lợi ích, nên khù khờ một chút để không mất hòa khí. Gặp chuyện tính toán nghĩa ân, biết khù khờ một chút sẽ không thẹn với lòng. Lúc tranh danh đoạt lợi, hãy khù khờ một chút để không mệt đầu óc. Nhận tin đồn thất thiệt, cần khù khờ một chút để không nhọc lỗ tai. Con người không ai là hoàn mỹ. Mỗi cá nhân có một phong cách khác nhau. Mặc dù có kẻ ngưỡng mộ, có người đố kỵ, hay ai đó không cam lòng, nhưng trong sâu thẳm mỗi người đều hy vọng mình không vướng vào những thị phi giành giật. Người thật sự có trí sẽ không sống quá khôn ranh, suốt ngày mưu toan các kiểu. Họ sẽ khù khờ một chút để giữ sự lương thiện và tránh xa những đấu tranh không có ngày kết thúc. Cuộc đời ngắn ngủi, biết vừa lòng thỏa chí mới thông dong. Cuộc sống bộn bề,
biết khù khờ một chút sẽ tự tại. Gìn giữ niềm tin. Dám tâm sự hết lòng là người tin tưởng bạn, nhớ đừng đi rêu rao. Dám đem tiền cho mượn là người tin tưởng bạn, nhớ đừng để thất tín. Dám để lộ nhược điểm là người tin tưởng bạn, nhớ đừng gây tổn thương. Bất kể là tình thân, tình bạn hay tình yêu, ai cũng sợ gửi đi chân thành, nhận lại sự phụ bạc. Đặt cược niềm tin mà kết quả lại trắng tay. Tín nhiệm một người như giao cả trái tim. Tin tưởng ai đó là gửi trọn tấm lòng, nên cần hết sức cẩn trọng. Nếu đặt nhầm chỗ, nó sẽ thành vũ khí quay lại đâm chính mình. Ở đời, muốn được người tin tưởng, hãy làm mình xứng đáng. Nếu bạn giữ chữ tín, ai cũng muốn kết thân. Nếu như bạn nghiêm túc, mọi người sẽ nương cậy. Nếu bạn đủ chân thành, thì cuộc đời sẽ tình nguyện đặt trọn niềm tin. Mức độ của lòng tốt. Ở đời, đôi khi bị người khác xem thường chỉ vì bạn quá dễ sai khiến. Công việc chỉ cần nhờ là bạn giúp. Đồ vật chỉ cần hỏi là bạn cho. Lỗi lầm gì rồi cũng được bạn bỏ qua. Tổn thương nào bạn cũng chịu đựng lấy. Nên biết trên đời có những kẻ quen được nhận sẽ quên mất cảm ơn. Nghĩ bạn mạnh mẽ thì không cần lo lắng. Thấy bạn rộng lượng nên không giữ chừng mực. Lương thiện là điều tốt, nhưng nên biết ứng dụng đúng người, đúng chỗ. Nếu cứ bỏ qua mình để lo cho kẻ khác, sẽ chẳng ai quan tâm đến cảm nhận của bạn đâu. Chịu thiệt thòi cũng là phúc, nhưng đôi khi phải biết cách thể hiện. Nếu không, người đời chỉ xem bạn là đứa ngờ nghệch, có thể sai xử mọi thứ. Lương thiện không phải là ngốc, đạo đức không phải là khờ. Trong lòng mỗi người đều có suy nghĩ và hướng đi riêng, nên biết cách thể hiện để giữ sự tự tôn cho bản thân và giá trị cho những phẩm chất mà mình theo đuổi. Đời người từng trang mà viết nên. Trên đời, người nhìn bạn có thể rất nhiều, nhưng hiểu được bạn thì lại rất ít. Kẻ nói về bạn có thể rất nhiều, nhưng giúp đỡ bạn lại càng ít hơn. Những cuộc gặp gỡ có thể rất nhiều, tin tưởng được thì lại rất ít. Cuối cùng, những giọt lệ cũng phải tự mình lau, những niềm đau cũng tự mình chịu lấy. Không ai hiểu thì tự mình nỗ lực, không ai giúp thì phải cố gắng hơn. Không cầu mong mọi việc đều như ý, chỉ hy vọng không thấy thẹn với lòng. Còn bình thường, điều gì nên nói thì phát ngôn, bằng không thì im lặng, đó cũng là một dạng thông minh. Điều gì nên làm thì hết lòng, bằng không thì rút lui, đó là một dạng hiểu biết. Còn điều gì nên thể hiện thì thể hiện rõ ràng, bằng không thì quy ẩn, là một dạng trí tuệ. Người đời có thể tin tưởng nhưng đừng trông chờ. Bổng lộc có công thì tiếp nhận, còn không thì đừng thọ hưởng. Con đường từng bước mà đi hết. Tình cảm từng chút
từng chút mà hình thành. Đời người từng trang mà viết nên. Không có ai là trắc trở cả đời, không người nào là trọn đời không đau khổ. Chỉ cần giữ tâm thái tích cực, mọi thứ sẽ tốt đẹp theo. Xét mình. Đôi khi một lời ác ý có thể dẫn tới cuộc tranh đấu. Một câu tốt lành lại sanh ra nhiều điều tốt đẹp. Đôi khi khuyên bảo một người cần 100.000 lời nói, nhưng có lúc chỉ cần một câu cũng đủ hủy diệt tất cả. Cho nên mỗi lời thốt ra cần hết sức thận trọng, suy nghĩ chu toàn mới mong không hối hận. Ai cũng có sở trường sở đoạn, chỉ cần học hỏi điều hay, hạn chế chỉ trích, thì bất kỳ người nào cũng có thể tự làm thầy để giúp mình hoàn thiện hơn. Suốt ngày để ý ưu điểm người khác rồi ngưỡng mộ, ganh tị, chỉ bằng thu tầm mắt, nhìn lại mình rồi nghiêm túc học hỏi. Cứ nghĩ mưu tính kế, mong người khác không bằng mình, chi bằng âm thầm nỗ lực để bản thân trở nên mạnh mẽ. Đôi khi nhìn lại những điều từng khiến mình phiền não u mê, thật không đáng nhắc. Có lúc xét lại những thứ từng làm ta đau khổ vật vờ, nhẹ như gió thoảng qua. Cho nên gặp bất kỳ việc gì cũng không nên vội vàng cố chấp. Tỉnh táo một chút, điềm tĩnh một chút, nghĩ thoáng một chút, thì trên đời này không có gì là không thể nhẹ buông. Một nhân duyên tốt. Chữ nhân duyên bao hàm rất nhiều ngẫu nhiên, nhưng để duy trì nó cần rất nhiều điều tất nhiên. Một nhân duyên tốt không phải là để lại ấn tượng đẹp trong lòng đối phương trong lần đầu gặp mặt, mà quen biết nhau lâu ngày, người ấy vẫn muốn ở bên bạn cho đến tận sau cùng. Một nhân duyên tốt không phải là thu hút đối phương bằng vẻ ngoài kiều diễm, mà khi đủ hiểu lòng nhau, người ấy vẫn cảm thấy yêu thích những tính cách mà bạn có. Một nhân duyên tốt không cần tiếc vì gặp nhau quá trễ, mà trải qua bao nhiêu thăng trầm, người ấy vẫn cảm thấy được quen biết bạn là điều thật tốt. Một nhân duyên tốt không cần đến sớm, mà là đến rồi sẽ không rời đi nữa, bởi đôi bên đều biết cách trân trọng giữ gìn. Những mẫu người nên trân trọng. Người thường chủ động chi tiền không phải vì giàu có, mà bởi họ quan trọng tình nghĩa hơn tiền bạc. Người hay nhường quyền lợi cho kẻ khác không phải vì khờ dại, mà bởi họ thẩm thấu được đạo lý sẻ chia. Người tình nguyện làm nhiều việc hơn tất cả không phải vì ngốc nghếch, mà bởi họ có tinh thần trách nhiệm cao. Người mở lời xin lỗi trước không phải vì thấy mình sai, mà bởi vì họ trân trọng mối quan hệ đó. Người ngỏ ý muốn giúp bạn không phải vì mắc nợ, mà bởi họ xem bạn như một người thân thiết nhất. Những mẫu người này nếu có duyên được gặp trong đời, mong bạn hãy khéo léo giữ gìn. Những việc không nên làm. Cha mẹ có ơn nghĩa, đừng bất hiếu. Vợ chồng là duyên phận, đừng
chán ghét. Con cái là thân cận, đừng rời xa. Bà con là ruột thịt, đừng phân biệt. Tình cảm là tự nguyện, đừng gượng ép. Bạn bè là thân hữu, đừng đoạn tuyệt. Cảm tình cần vun bồi, đừng tính toán. Mỹ nữ thì vô số, đừng đắm mê. Rượu ngon cần biết uống, đừng tham lam. Cờ bạc là hiểm nguy, đừng nghiện ngập. Mê tín là gạt người, đừng mắc lừa. Để dành là của người, đừng thu gom. Dục vọng là vô cùng, đừng quá độ. Nổi giận là hại mình, đừng sân si. Cuộc sống là vui vẻ, đừng sầu muộn. Hiểu lầm là khó tránh, đừng nản chí. Cơ hội thì hiếm gặp, đừng để mất. Học hành là vô biên, đừng giới hạn. Giúp người là chính đáng, đừng bỏ qua. Lao động là vinh quang, đừng lười nhác. Vận động cần thường xuyên, đừng gián đoạn. Đời người là ngắn ngủi, đừng lãng phí. Vận mệnh thường lên xuống, đừng hoang mang. Thân thể cần chăm sóc, đừng tổn hại. Sinh mạng là quý giá, đừng xem thường. An toàn là trên hết, đừng lãng quên. Bình an là hạnh phúc, đừng xao động. Những định luật ngầm trong cuộc sống. 1. Định luật đường tắt. Nếu được chọn, ai cũng muốn đi đường tắt cho nhanh. Thật ra, đây là đoạn đường khó đi nhất. 2. Định luật bản lĩnh. Hãy luôn chắc rằng bạn không bao giờ để tính cách lấn át bản lĩnh của mình. 3. Định luật trưởng thành. Trưởng thành là quá trình chuyển tiếng khóc tỉ tê thành âm thanh không lời ẩn sâu bên trong mỗi người. 4. Định luật hiểu lầm. Nếu mọi người đều hiểu lầm bạn, có nghĩa là bản thân bạn đang có vấn đề. 5. Định luật đố kỵ. Người ta thường không ganh ghét khi kẻ lạ thăng quan tiến chức, mà cảm thấy khó chịu khi đứa bên cạnh bắt đầu có chút gì đó hơn mình. 6. Định luật lợi dụng. Đừng sợ bị lợi dụng, chỉ e bản thân không còn gì để người khác có thể dùng đến. 7. Định luật thành công. Nếu không thành công, cuộc sống của bạn sẽ bình an và không có nhiều bạn bè. Bằng ngược lại, bạn sẽ vì sự xuất sắc đó mà mất dần những người bạn thân. 8. Định luật sợ hãi. Người mới sợ người cũ, người cũ sợ người giỏi sợ người cùng đường. Hãy cẩn thận với người cùng đường. 9. Định luật khó khăn. Kẻ hân hoan khi bạn gặp khó khăn là địch thủ. Người vui với thành công của bạn là bạn hữu. Còn ai lo lắng khi bạn bất an chính là người bạn cần quan tâm đến. 10. Định luật sai lầm. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là đối với người lạ quá lịch sự, còn người thân thì lại hà khắc thái quá. 11. Định luật thiệt thòi. Chỉ khi bạn không cho rằng mình bị thiệt thòi, người khác mới thôi chiếm phần lời lộc. Tập sống. Cuộc sống vốn không dễ dàng, mỗi nhà một hoàn cảnh, mỗi người một nỗi khổ riêng.
Nên đừng bao giờ cười nhạo bất kỳ ai. Tôn trọng người khác cũng là tự trọng với chính mình. Người vinh quang đến đâu, phía sau cũng sẽ có những niềm đau giấu kín. Kẻ hạnh phúc thế nào, trong lòng cũng sẽ có vài điều lo lắng, khó xử. Cuộc đời đâu ai thập toàn thập mỹ. Cuộc sống lúc nào cũng sẽ gặp phải sự bội bạc, không thể nói trước được, nên đừng vội đắc ý. Hãy tập sống chân thành và khiêm tốn, đối xử với người khác tốt một chút để tạo phước cho mình. Mọi việc vốn không có khuôn mẫu chung, không có gì là hoàn toàn cố định. Nhưng chỉ cần trong lòng có phương hướng, có niềm tin và sự kiên trì, nhất định bạn sẽ nhìn thấy ánh sáng ở đoạn đường phía trước. Thử hỏi một lần ta là ai, mà sao mộng mãi giữa đêm dài. Đêm dài quên ngủ trong sinh tử. Thử hỏi một lần ta là ai. Kinh Phật có ghi lại rằng, khi Đức Phật đản sanh, Người đã chỉ lên trời rồi chỉ xuống đất, nói: thiên thượng, thiên hạ, duy ngã độc tôn. Nghĩa là trên trời dưới trời chỉ có ta là tôn quý. Đó là cái ta của đất trời vũ trụ. Đức Phật muốn gợi ý rằng, ta tìm thấy ta trong khắp đất trời. Ta có mặt trong cây cỏ hoa lá, trong con cá dưới sông, trong con chim trên trời. Vạn vật trong trời đất đều có một phần xương thịt của ta. Vậy có phải ta xé một cái lá, bẻ một nhành hoa, phá một cánh rừng, bắn một con chim, là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Có phải ta giận một người, đánh nhau với một người, hận thù một người, là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Vì vậy, ta nên yêu thương, sẻ chia, hy sinh và phụng sự cuộc đời. Nên sống vì mỗi nhành hoa, ngọn cỏ, con người quanh ta. Đây chính là vô ngã. Vô ngã không phải là không có cái ta, mà là cái ta chan hòa trong bản thể vô lượng của vũ trụ này. Còn bản ngã chính là sống cho riêng mình, là đánh mất chính mình, đánh mất cả cái ta chân thật. Chiều lên núi nằm im trên mỏm đá, nghe chim ngàn tréo gọi vết tiền thân. Văng vẳng tiếng lâm tuyền trong gió hà. Ta là ai, lạc lối giữa dương trần. Đôi khi trong cuộc sống có những điều bất như ý, có những chuyện làm ta giận, có những người làm ta sân. Vậy thì dặn lòng phải nhẫn nhịn thôi. Qua tai gió thoảng những lời chửi la, những câu nói xéo chửi xa, lời thô ý sốc chỉ là gió bay. Nhưng thương người chửi bậy này, chửi nhiêu khẩu nghiệp càng gây não nề. Dặn lòng đừng quá chấp nê, ôm tâm giận dữ, nguyện thề trả vây. Xanh xao ánh mắt hao gầy, lao vào bi hận, đọa đầy tấm thân. Trầm nằm trong chốn hồng trần, cõi lòng nhẫn nhục, tới gần thiện tâm.
Chắc hẳn một số người trong số chúng ta sẽ biết câu chuyện này. Một ngày nọ, người cha gọi ba đứa con trai đến và nói: cha đã già yếu rồi, trong khi cơ nghiệp tổ tông cần người tiếp quản. Các con đều thông minh, tài giỏi. Quả thực, cha không biết phải chọn ai để giao phó trọng trách này. Bây giờ mỗi con hãy đi lấy giấy và viết ra những ưu điểm của bản thân và khuyết điểm của hai người còn lại, rồi sau đó đưa tờ giấy cho cha. Cha sẽ xem trong các con ai là người thấu hiểu và có cái nhìn sáng suốt nhất, thì sẽ giao lại cơ nghiệp cho người ấy. Chỉ một lát sau, hai người con đầu quay lại và đưa cho cha những tờ giấy kín đặc chữ. Chỉ có cậu con út là mãi chưa hồi đáp. Buổi tối hôm ấy, người con út ngập ngừng đến bên cha. Trong tay cậu ta là tờ giấy trắng tinh. Cậu nói: thưa cha, con bất tài nên không thể tìm ra ưu điểm của bản thân, cũng không thể tìm ra khuyết điểm nào của hai anh. Vậy con mong cha hãy giao cơ nghiệp cho hai anh của con tiếp quản. Người cha nghe vậy nở nụ cười rạng rỡ. Ông đã tìm ra người có đủ mọi phẩm chất kế thừa cơ nghiệp của tiên tổ rồi. Chỉ những ai thật sự khiêm tốn và trong tâm không chất chứa những khuyết điểm của người khác thì mới có thể chí công vô tư trong mọi việc. Nếu chỉ nhìn vào những khuyết điểm của người khác, ta sẽ không thể biết rằng họ cũng còn rất nhiều ưu điểm đáng được khích lệ, ngợi khen. Hết thảy những mối quan hệ trong cuộc đời mỗi chúng ta đều vì duyên, vì nợ mà thành. Mỗi kiếp người chỉ có 100 năm để thương yêu, quý mến ai đó. Thế nên, đối với người khác, đôi khi ta cần biết nhắm một mắt, mở một mắt, để quên đi những khuyết điểm của họ, để có thể tập trung nhìn vào ưu điểm. Đôi khi ta cần biết giả khờ để bao dung những lỗi lầm. Làm được như vậy thì ta sẽ vui vẻ hơn biết bao nhiêu, phải không? Sẽ sai sót nếu nghĩ mình luôn đúng, và mọi người ai nấy cũng đều sai. Người biết sống, sống giữa nghìn khác biệt, vẫn nhìn nhau, thông cảm, biết quan hoài. Một lần kia, giọt nước mắt hỏi thầm ngọn sóng: bạn và tôi cùng vị mặn giống nhau. Bạn hạnh phúc vỗ về trên bãi cát, kiếp đời tôi nhỏ xuống cõi lòng đau. Vì là sống tôi xóa nhòa tất cả, bao đau thương cùng trăn trở muộn phiền. Bạn rơi rớt bên ngoài, trong giữ lại, nên xuân về hồn vẫn cứ đông miên. Tuy chúng ta có cùng nhau vị mặn, song cách mình đón nhận chuyện khác nhau. Đời bể khổ, ta có quyền không khổ. Biết bỏ, buông, tôi vượt thoát u sầu. Vì hy vọng đã nhuốm màu tuyệt vọng, vì sum vầy đã ẩn giấu chia xa, vì thần tượng nên một ngày vỡ mộng, vì mãi tìm nên hạnh phúc chẳng nhìn ra. Đời lắm lúc không như mình mong đợi, ước mơ nhiều, hiện thực được bao nhiêu. Bạn cứ mãi xây lâu đài trên cát, rồi trưng trưng những mất mát trong chiều. Giọt nước mắt
thân hình tuy rất nhỏ, nhưng nỗi niềm có thể ví trùng dương. Và đợt sống mang thân hình vĩ đại, mối đau đời nhỏ bé tợ như sương. Có một vị thiền sư đã từng nói rằng, biết từ bỏ những điều này tức là biết sống. Từ bỏ việc đổ lỗi cuộc đời, từ bỏ khuynh hướng ưa kiểm soát người khác, từ bỏ tâm lý sợ khó khăn khi chưa bắt đầu công việc, từ bỏ tâm lý luôn cầu toàn và trách móc bản thân, từ bỏ những rào cản ngăn bạn thay đổi, từ bỏ khuynh hướng thích gây sự chú ý, từ bỏ suy nghĩ chủ quan rằng mình luôn đúng, từ bỏ khuynh hướng nhìn người ta để sống và sống để cho người ta nhìn. Vậy chúng ta đã từ bỏ được bao nhiêu điều trong số 8 điều trên? So đo chi với cuộc đời, hãy dành vài phút ngồi chơi với mình. Tâm an, trời đất rộng thinh, dính đau khổ đấy, lặng nhìn như nhiên. Ta chọn ngây ngô khờ khạo, mặt đời thấy thế bảo ngu. Sự thật vì khi biết đạo, hiểu rằng tất cả phù du. Đời cho bạc tiền là quý, ta thì quý sự bình an. Mọi thứ trên đời sở hữu, nghĩa lý gì bao lo toan. Ta chọn sống đời lành thiện, mặc người bảo ta yếu mềm. Chiến thắng bên ngoài vốn dễ, hơn thắng bản năng thấp hèn. Vì yêu thương mà nhẫn nhịn, bởi nhìn đến chính sự lành. Biết tu trong từng ý niệm, thế giới ngưng mầm chiến tranh. Ta chọn khoan hòa thứ tha, nào phải lòng không biết giận, nhưng chẳng muốn xây ngục tù, tự nhốt đời trong oán hận. Ta chọn sống cùng ngay thẳng, vì chẳng dối mình được đâu. Cây kim nếu nằm trong bọc, hỏi rằng giấu được bao lâu. Ta nguyện trọn đời áo nâu, vì muốn quay về tĩnh lặng, sống thanh thản bớt mong cầu, bình yên giữa đời mưa nắng. Và thích cho hơn là nhận, cho đi hạnh phúc hơn nhiều. Dù ta không giàu tiền bạc, xin mãi giàu tình thương yêu. Thỉnh thoảng ta hay suy nghĩ về cái chết và sự mong manh của đời người, như một người vừa trải qua một cơn thập tử nhất sinh. Những suy nghĩ đó sẽ tiếp thêm cho ta sức mạnh để dám bứt mình khỏi những điều phù phiếm. Nếu chỉ còn một ngày để sống, liệu ta có còn bon chen, hối hả, giành giật với đời, với người? Liệu ta có còn tỏ ra trì trệ, lười biếng, hời hợt với bản thân? Liệu ta có còn vô tâm, vô cảm, toan tính với những người xung quanh? Liệu ta có còn buông thả tâm mình theo những thú vui vô nghĩa? Có còn giữ trong lòng những hận thù, oán ghét, những hành động xấu ác? Liệu ta có còn thốt ra những lời nói, làm những hành động làm tổn thương người khác?
Hay ta chỉ muốn một sớm mai bình yên, ngồi dưới hiên nhà, muốn ăn một bữa cơm đạm bạc với gia đình, muốn nhìn kỹ ánh mắt của những đứa con thơ, nhìn kỹ nét tần tảo, chịu thương chịu khó của cha mẹ, muốn nói điều gì đó để làm người thương vui lòng. Khi đối diện với cái chết, ngay cả những dòng máu thật lạnh, những trái tim thật băng giá cũng sẽ nồng ấm lại. Khi đối diện với cái chết, những được, mất, hơn, thua, những tham vọng vật chất, những hận thù sâu đậm đều không còn đáng kể nữa, đều sẽ mờ phai đi, nhẹ tên. Khi không còn thời gian để chọn nhiều hơn, người ta tự khắc biết chọn thứ đáng quý nhất. Họ sẽ chọn suy nghĩ yêu thương thiện lành. Họ sẽ chọn sống chân thành, tử tế với người. Họ sẽ chọn việc ý nghĩa để làm. Họ sẽ chọn lời dễ thương để nói. Họ sẽ chọn ánh mắt hiền để nhìn cuộc đời. Họ sẽ chọn đôi tay ấm để nắm lấy tay người khác. Họ sẽ chọn bước nhẹ đôi chân để tránh làm tổn thương những nơi mình đã đi qua. Và họ sẽ chọn hơi thở nhẹ nhàng, định tĩnh để lắng nghe cuộc sống nhiều hơn. Biết là vậy, nhưng sao ta cứ mãi không chịu làm chủ được mình, cứ bị những điều bất thiện, những danh, lợi, thiệt hơn trong cuộc đời cuốn đi. Những lúc như vậy, xin ta hãy luôn nhớ, cách để có thể thương được mọi thứ trong cuộc sống đầy khắc nghiệt này chính là nghĩ rằng mọi thứ rồi sẽ mất đi. Thật vậy, mọi thứ rồi sẽ mất đi. Mỗi sớm mai thức giấc, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng trong đời. Suy nghĩ này sẽ thôi thúc ta biết nhìn đời bằng đôi mắt yêu thương, biết sống với lòng biết ơn và nỗ lực hết mình. Bởi ta không biết mình có còn cơ hội để nói lời cảm ơn, nói lời xin lỗi hoặc làm những việc mình rất muốn làm nữa hay không. Nếu sớm mai ta còn có thể nhìn thấy ánh mặt trời, hãy nhớ cảm tạ cuộc sống này bằng trọn vẹn trái tim. Người ta thích làm tù nhân quá khứ, rồi ưng làm đạo diễn ở tương lai. Giữa huyên náo có ai ngồi vô sự, sống bây giờ trọn vẹn với hôm nay. Chiều hôm núi hỏi dòng sông, sao trôi đi mãi mà không thấy về. Sông bèn róc rách tỉ tê, nghìn thu nước đã nguyện thề cùng mây. Rồi mai mưa xuống đất này, ấy thì ta lại sum vầy thế thôi. Chớ buồn cho cuộc chia phôi, ngày sau trùng ngộ môi cười đẹp hơn. Vô thường ấp ủ chân thường, cõi uyên thuở nọ chưa từng vắng nhau. Núi ơi, nắng đã phai màu, dòng thời gian chảy qua cầu vạn niên. Trùng trùng trong cõi nhân duyên, hẹn nhau dưới cội chân nguyên một ngày. Ơ kìa, nước đã thành mây, mưa rơi trên lá, chiều nay núi cười. Đến đi, sinh diệt trò chơi, bừng con mắt mộng, thảnh thơi sống nhàn. Có bao giờ trong cuộc đời bạn tự hỏi,
là ai vậy nhỉ? Ta có phải là cái tên này không? Không phải, vì cái tên ta là do cha mẹ đặt cho, thường sẽ theo ta cả đời. Hay ta là thân xác này, nhưng thân xác này rồi sẽ không ra khỏi vòng sinh lão bệnh tử, sẽ có ngày về chốn viễn phương. Ta là ai mà giữa chốn hồng trần này cứ mãi miết bon chen, toan tính, tất bật hơn, thua, khổ ải, trầm luân. Trong cuộc sống, khi chúng ta cảm thấy mất hy vọng và cuộc sống bế tắc, hãy lắng động, mỉm cười và tự nói với chính mình: tôi ơi, hãy thư giãn một chút. Đây chỉ là khúc quanh, chứ không phải đường cùng. Tất cả những điều mình có trong đời sống này đều là tạm bợ. Nếu được hanh thông, hãy vui hưởng vì nó sẽ chóng qua. Nếu không thuận lợi, đừng lo lắng vì nó sẽ không kéo dài. Đạo đức không phải như bánh xe dự phòng để ta lấy ra làm bình phong khi xã giao bên ngoài. Đạo đức nên luôn như bánh lái để ta đi đúng đường suốt cuộc du hành ngang qua cõi tạm này. Khi người khác giúp ta giải quyết vấn đề nào đó thì hãy cảm ơn, nhưng đừng đặt niềm tin vĩnh viễn vào họ. Để khi họ không thể giải quyết những vấn đề của ta, thì ta vẫn có thể tin vào khả năng và sức lực của tự chính mình. Bạn cũ là vàng, bạn mới là kim cương. Nếu ta có kim cương, đừng quên vàng, vì muốn giữ được kim cương, ta luôn cần vàng để bọc kim cương. Tình bạn như một quyển sách, chỉ cần vài phút để đốt đi, nhưng cần đến vài năm để viết. Sự lo lắng không giúp bạn dẹp bỏ được sự khó khăn ngày mai, nhưng sẽ lấy đi sự bình an hiện tại. Cho nên, hãy sống đơn giản, nói năng nhân hậu và thương yêu chân thành. Chúng ta đều biết, xe hơi có kính trước lớn hơn nhiều so với kính chiếu hậu. Đời người cũng vậy, quá khứ của chúng ta không quan trọng bằng tương lai. Tuy nhiên, thỉnh thoảng ta cũng nên nhìn vào quá khứ để lấy chút kinh nghiệm, để biết sống trọn vẹn với hôm nay và định hướng được ngày mai, phải không? Và hãy nhớ, khi chúng ta cầu nguyện cho người khác, vũ trụ sẽ lắng nghe lời cầu nguyện ấy và chuyển năng lượng lành của ta đến người đó. Thế nên, những khi ta cảm thấy bình an, hạnh phúc, hãy nhớ rằng có thể có ai đó trên đời đã cầu nguyện cho ta. Có đôi lúc ta hãy nên nhìn ngắm thế gian này bằng đôi mắt trẻ thơ, để nghe tiếng thương yêu từ sâu thẳm, chỉ cái nhìn nhân thế hết bơ vơ. Người ta thường nói, một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ, phải không? Vậy thì tại sao chúng ta không yêu thương bản thân nhiều hơn, yêu thương cuộc đời nhiều hơn, và cười với cuộc đời, với mọi người nhiều hơn? Những lúc thân tâm mệt mỏi, thật khó khăn nở nụ cười. Nhưng nếu nhoẻn môi cười được, hoa lòng khô héo dần tươi. Những lúc đời bạc như vôi, bao thiệt thòi ta gánh chịu, ngày đó
nếu biết mỉm cười, xả buông tâm hồn nặng trĩu. Cuộc đời ghét ganh đàm tiếu, đừng sống trong miệng người ta. Nhẹ nhàng mỉm cười không nói, ngày tháng chi rồi cũng qua. Ai sống lỗi lầm với ta, mỉm cười lòng thêm độ lượng. Biết đây là cõi ta bà, con người ưng gây nghiệp chướng. Những lúc khổ đau vất vưởng, cứ lạc quan một nụ cười. Khi sống tốt theo điều thiện, trời không tuyệt lộ con người. Hãy để tình thương lên ngôi, ngày thêm nồng nàn nghĩa sống. Hồn như biển rộng bên đời, nụ cười dưỡng nuôi hy vọng. Vẫn nghèo nếu làm tổng thống, mà luôn túng thiếu nụ cười. Khổ đau kia là một chuyện, ai cấm lòng mình vắng vui. Nụ cười điểm tô hạnh phúc, hôm nay bạn đã cười chưa? Hay chăng nụ cười cay diếp còn nguyên dù đã bao mùa? Trong cuộc sống này, sự thành thật, sự lương thiện luôn luôn là một điều tối cần thiết cho mỗi người chúng ta. Sự lương thiện là vầng trăng sáng nơi tâm hồn mỗi người. Vầng trăng thiện lương có thể chiếu sáng bầu trời tinh thần, cảm hóa và thay đổi tâm hồn tất cả những ai đi dưới ánh sáng của nó. Thiện niệm là một hạt giống, thiện tâm là một bông hoa, thiện hạnh là một trái ngọt. Mỗi người sinh ra đều mang theo hạt giống thiện lương. Nếu hạt giống ấy được chăm sóc, tưới tẩm mỗi ngày, thì sẽ có thể trở thành một cây xanh to lớn. Nhưng cũng có người làm mất hạt giống này, vì vậy mà dần thành người lạnh lẽo, thờ ơ. Lại có người làm bẩn hạt giống đó, vì vậy mà dần thành người nhẫn tâm, tàn ác. Không có người nào chẳng cần lương thiện, cũng chẳng có ai là không thể được cảm hóa bởi lòng thiện lương của con người. Ngay cả những trái tim cứng như sắt thép, lạnh lùng như băng, thì một lúc nào đó cũng sẽ vì một chút thiện lương mà trở nên mềm mại, ấm nóng. Hành thiện chẳng phải là gửi tiền trong ngân hàng. Người thiện thực sự không quan tâm tới tiền lợi, tiền lãi. Cảnh giới cao nhất của lương thiện là không để ý tới kết quả và sự báo đáp cho những việc thiện của mình. Thường soi bóng bên dòng sông tâm niệm, nếu ta cười, ảnh hiện nụ cười ta. Cùng thế ấy luôn sống đời hướng thiện, vững tin mai hạnh phúc lại trao quà. Thời buổi này, người ta có nhà cao cửa lớn, nhưng gia đình thì bé lại hơn xưa. Lắm bạc tiền, nhưng tất cả chạy đua, chung mái ấm mà bơ vơ tội nghiệp. Thời buổi này, sống xã giao bạc thiệp, miệng nói cười, lòng ngập những mưu toan. Thật khó biết ai là đá là vàng, niềm tin trưởng thành món hàng xa xỉ. Thời buổi này, ăn nhanh, tiêu hóa chậm, biết tận chân trời nhưng chẳng biết chung quanh. Nhà ngói nhiều hơn những nhà tranh, sao tất bật loài người như robot. Thời buổi này,
Kiến thức nhiều mà hành vi dại dột, thành công bề ngoài mà thất bại bề trong. Sống tiện nghi nhưng vật chất quay mộng, iPhone mất kể như mù đôi mắt. Thời buổi này, cái được nhiều hơn mất. Cái mất chính là đạo đức đã đi chơi. Xác thân to, lòng teo tóp lại rồi. Nhìn thống khổ, bao hững hờ vô cảm. Thời buổi này, lượng nhiều mà phẩm giảm. Kiếm sống nhiều mà cuộc sống chẳng là bao. Và yêu cuồng sống vội kiểu phong trào, người hóa kiếp thiêu thân thời hiện đại. Nhiều nghịch lý nói thêm càng tê tái. Văn minh này đã đích thực văn minh. Xin nguyện cầu cho thức tỉnh hồi sinh, rời bỏ những hư vinh mà sống thật. Sống vô nghĩa nếu cuồng quay tất bật, hạnh phúc đời người đích thực có bình an. Trong cuộc đời này, mỗi người có thể lựa chọn công việc mình thích, nơi mình muốn sống, nhưng không thể lựa chọn xuất thân. Có người xuất thân gia đình phú quý, có người được sinh ra trong gia đình nghèo khó. Có người xuất thân quốc gia văn minh giàu có, hòa bình. Có người lại chào đời nơi chiến tranh loạn lạc, lạc hậu, thiếu thốn trăm bề. Chính nghiệp lực, nghĩa là thiện nghiệp và ác nghiệp, khiến con người ta sinh ra trong những hoàn cảnh khác nhau như thế. Tuy nhiên, tình trạng sinh sống của bất kỳ ai cũng có thể thay đổi. Người xuất thân giàu có, nếu không có chí tiến thủ, chỉ biết tiêu tiền, không muốn kiếm tiền, thì sẽ dần sa sút thành nghèo khó. Người xuất thân nghèo khó, nếu liên tục nỗ lực, thì sẽ dần vươn đến sự phú quý. Cựu Phó Tổng thống Mỹ Wilson xuất thân từ một gia đình nghèo khổ. Nhờ được dẫn lối bởi trái tim không ngừng khát khao vươn lên, ông từng bước thoát khỏi bần cùng, rồi bước lên đỉnh cao của thành công. Theo đạo Phật, tướng do tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Trong đó, cảnh tùy tâm chuyển tức là một người thất bại không hẳn vì họ không có khả năng hay không có cơ hội, mà vì tự tâm họ đã nghĩ rằng họ không thể thành công. Khi họ gặp khổ nạn, cái tâm sợ khó sợ khổ khiến họ chấp nhận việc cam chịu khuất phục. Người có trái tim rộng lớn bao dung sẽ không cảm thấy khổ nạn là bất công với mình. Người đó cũng sẽ không than thân trách phận, không oán trời hận người, mà sẽ luôn giữ tâm thái bình thản, không ngừng nỗ lực học tập, lao động để cải biến hoàn cảnh. Nhà sáng chế vĩ đại Thomas Edison cũng đã đúc kết từ chính kinh nghiệm cuộc đời của ông rằng thiên tài 1% là tài năng bẩm sinh, 99% là mồ hôi và nước mắt. Trước khó khăn khổ nạn, có người sẽ chùn bước, có người sẽ gục ngã, nhưng cũng sẽ có người can đảm bước đi. Mỗi khổ nạn, trở ngại trên đường đời của ta chính là cơ hội quý cho ta rèn luyện ý chí kiên cường, nội tâm bình thản để chuẩn bị gặt hái những thành tựu lớn hơn trong tương lai. Đường đời và đường đạo giống nhau ở một điểm then chốt, đó là đòi hỏi ta phải kiên trì, nhẫn nại,
và nỗ lực không ngừng. Nếu một người tu hành với tâm thái cầu nhàn, buông lung, dễ vui tức là thường mê đắm trong danh lợi và những sự vui say giả tạm khác, và người đó không cố gắng tinh tấn tu học và vượt qua những nghiệp bất thiện của chính mình, thì việc tu hành của người ấy cũng như nấu cát mà mong thành cơm vậy. Có câu nhất thiết duy tâm tạo. Mỗi năm trôi qua, đừng trách cuộc đời mình sao cứ hoài dẫm chân tại chỗ, mà hãy quan sát tâm thái mình đã chuyển biến được là bao. Nghiêng nghiêng nắng lụa trên đồi, chiều qua chậm chậm bóng thời gian phai. À ơi cát bụi miệt mài, ngủ đi tâm niệm trần ai phiêu bồng. Có một câu chuyện cổ kể rằng, một người nọ đứng dưới mái hiên trú mưa, nhìn thấy Quan Âm cầm ô đi ngang qua, bèn cầu xin: Quan Âm Bồ Tát ơi, xin hãy phổ độ chúng sinh một chút, cho con đi nhờ ô một đoạn được không ạ? Quan Âm nói: Ta ở trong mưa, ngươi ở dưới mái hiên, mà mái hiên lại không mưa, thế nên ngươi không cần ta phải cứu độ. Người nọ lập tức chạy ra màn mưa đứng và nói: Bây giờ con cũng ở trong mưa rồi, có thể cho con đi nhờ ô không ạ? Quan Âm nói: Ngươi ở trong mưa, ta cũng ở trong mưa. Ta không bị ướt vì có ô, ngươi bị ướt mưa vì không có ô. Bởi vậy, không phải ta đang cứu độ ta, mà là ô đang cứu độ ta. Người muốn được cứu độ thì không cần tìm ta, mà hãy đi tìm ô. Dứt lời, Quan Âm bèn rời đi. Ngày hôm sau, người nọ lại gặp phải chuyện nan giải, bèn đến miếu cầu xin Quan Âm. Bước vào trong miếu, người nọ thấy một người giống hệt Quan Âm đang vái lạy tượng Quan Âm, bèn hỏi: Bà có phải là Quan Âm không? Người kia trả lời: Đúng vậy. Vậy tại sao Quan Âm lại vái lạy chính mình? Bởi vì ta đang gặp chuyện khó khăn, nhưng ta biết rằng cầu xin người khác không bằng cầu xin chính mình. Qua câu chuyện này dạy ta rằng, khi gặp phong ba bão táp trong đời, ta phải chủ yếu dựa vào bản thân. Cầu xin người khác chi bằng tự cầu xin chính mình. Không nghe, không nói, không nhìn, thật ra chỉ được bình yên nhất thời. Khéo tu lìa bỏ cái tôi, là ô che mát mọi nơi an nhàn. Em cứ giữ hồn mình như trẻ nhỏ, mắt vô ưu nhìn vạn vật nhìn đời. Dù em biết lòng thế nhân rất rõ, như lòng em cũng có lúc buồn vui. Em cứ sống hồn nhiên như lá cỏ, để bên ngoài những toan tính thiệt hơn. Em vốn hiểu 100 năm rồi cũng bỏ, đời như sương trên cánh mỏng chuồn chuồn. Người vẫn thế, mãi mê cùng được mất, dài ngợi ca những nhan sắc trầm luân. Em ngồi lại tìm về trong lẽ thật, mặc cho đời rót mật
cứ ung dung. Khi mắt mở nhìn đời tâm tĩnh lặng, thì đông về vẫn thấy trọn mùa xuân. Ôm tất cả mà lòng em trĩu nặng, ý nghĩa gì trong hạnh phúc lao lung. Em hãy nhớ mỉm môi cười mỗi sáng, thắp tim mình bằng nắng mới yêu thương. Dù ngoài đó chẳng ai người hay biết, hoa từ tâm hé nụ giữa vô thường.